Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, từ tin đồn cưới nhầm đến cực ngọt ngào, được giới giải trí săn tin liên tục trên trang tìm kiếm. Khi những màn tương tác ngẫu hứng của Hứa Khải và Hứa Khải vượt qua rào cản diễn xuất, khán giả không chỉ cảm nhận được kỹ năng diễn xuất của họ mà còn cả sự hòa quyện rạng rỡ của hai tâm hồn trong sáng. Từ niềm tin chuyên nghiệp ngoài đời đến sự đồng cảm của khán giả, cặp đôi này đã chứng minh một cách chân thực rằng chính những chi tiết sống động, không theo kịch bản và lòng dũng cảm chia sẻ chân thành mới thực sự lay động lòng người. Khi Hứa Khải chia sẻ một đoạn phim ngắn về cảnh đám cưới đường phố trong You Are More Beautiful Than the Starlight trên mạng xã hội, không ai có thể tưởng tượng được phản ứng dây chuyền đầy kịch tính mà nó sẽ gây ra. Người qua đường dừng lại xem, cư dân mạng điên cuồng chia sẻ bài đăng và thậm chí còn bị nhầm là tin cưới thật. Làm thế nào mà khoảnh khắc ngọt ngào này do Đàm Tùng Vận và Hứa Khải thể hiện lại vượt qua ranh giới màn ảnh và chạm đến trái tim khán giả? Câu trả lời nằm ở những khoảnh khắc ngẫu hứng đó. Niềm tin được vun đắp bởi những màn tương tác ngoài đời và sự đồng cảm tự phát của khán giả. Khi những tương tác ngẫu hứng trở thành khoảnh khắc nổi bật, ngôn ngữ cơ thể phá vỡ rào cản diễn xuất. Những khoảnh khắc xúc động nhất trên phim trường thường không phải là những lời thoại được viết sẵn, mà là sự kết hợp tự nhiên giữa các diễn viên. Một đoạn clip ghi lại cảnh Đàm Tùng Vận chủ động nắm tay Hứa Khải và tạo thành một vòng tròn đã lan truyền chóng mặt. Hành động không theo kịch bản này ngay lập tức xóa nhòa ranh giới giữa nhân vật và diễn viên. Việc đạo diễn giữ nguyên sự hoảng loạn chân thật của Hứa Khải khi được bế như công chúa, cùng những điều chỉnh ngẫu hứng của Đàm Tùng Vận sau khi cười, đã thể hiện hoàn hảo bản chất của sự kết hợp đôi lứa. Những chi tiết sống động phá vỡ khuôn mẫu diễn xuất, mang lại cảm xúc hơn là những cử chỉ ngọt ngào cố ý. Sự tương tác không theo kịch bản này cho phép khán giả nhận ra những tín hiệu tinh tế cho thấy họ không chỉ đang diễn xuất, mà thực sự đang kết nối, xây dựng niềm tin thông qua những lời khen ngợi ngoài màn ảnh. Từ sự công nhận chuyên môn đến sự đồng cảm về mặt cảm xúc, Hứa Khải đã công khai khen ngợi sự hiểu biết sâu sắc về vai diễn của Đàm Tùng Vận trên mạng xã hội, trong khi sự chuyên nghiệp của Đàm Tùng Vận trong việc tránh những cảnh thân mật được nhắc đến nhiều lần. Sự tin tưởng chuyên nghiệp ngoài màn ảnh này tạo ra một hiệu ứng liên văn bản hấp dẫn. Khi các diễn viên thực sự trân trọng cách tiếp cận sáng tạo của nhau, khán giả vô thức áp dụng mối quan hệ này vào mối quan hệ của họ trong phim. So với những lời đồn thổi do các tài khoản tiếp thị bịa đặt, những tương tác dựa trên sự công nhận chuyên môn hiệu quả hơn trong việc củng cố nền tảng của một cặp đôi. Như một người hâm mộ đã nói, sự tôn trọng lẫn nhau của họ ngọt ngào hơn bất kỳ loại đường công nghiệp nào. Quan sát bí mật, khơi gợi sự đồng cảm, khảo cổ chi tiết và khuếch đại cảm xúc. Khán giả không ngừng tìm hiểu sâu hơn về cặp đôi này. Một số người nhận thấy Đàm Tùng Vận ngay lập tức hiểu được những câu chuyện phiếm rụt rè của Hứa Khải trong chương trình tạp kỹ Thoát khỏi phòng, bất chấp lịch trình quay phim bận rộn của cô. Hành vi thám tử tập thể, tự phát này tạo ra một bộ khuếch đại cảm xúc độc đáo. Khi khán giả cùng nhau khám phá ra những kết nối thú vị giữa các diễn viên, họ phát triển cảm giác về bản sắc chung, cảm giác chúng ta cùng chia sẻ một bí mật. Cảm giác tham gia này không chỉ kéo dài sự nổi tiếng của cặp đôi mà còn gắn kết mối quan hệ hư cấu với thực tế. Như một cư dân mạng đã than thở, nếu họ hiểu nhau đến vậy ngoài đời thì làm sao bộ phim có thể không chân thực? Phá vỡ ngành công nghiệp phim cặp, sự chân thực quan trọng hơn thói quen. Sự kết hợp ăn ý giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải mang đến cho thị trường ba nguyên tắc trái ngược với thói quen. Sự chân thực tự nhiên luôn vượt trội hơn sự tỉ mỉ, niềm tin chuyên nghiệp thuyết phục hơn những lời đồn thổi bịa đặt, và sự giải mã cảm xúc do khán giả tạo ra vượt xa những màn pháo kích một chiều, ngọt ngào. Trong khi hầu hết các cặp đôi vẫn sử dụng những tương tác theo khuôn mẫu để làm hài lòng khán giả, cặp đôi này chứng minh rằng điều thực sự lay động chúng ta chính là những góc cạnh thô sơ của quá trình sáng tạo và lòng dũng cảm chia sẻ sự chân thành. Suy cho cùng, không phải chất tạo ngọt nhân tạo mới thực sự quyến rũ, mà chính là sự lấp lánh xuất hiện khi hai trái tim chạm nhau. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận là một cặp đôi hoàn hảo, khí chất và chiều cao của họ bổ sung hoàn hảo cho nhau, và những tương tác của họ trong và ngoài màn ảnh đều vô cùng ngọt ngào. Cặp đôi này giống như một cặp trời sinh, được gắn kết bằng một chiếc thước cặp. Hôm nay, tôi phải kể cho các bạn nghe về cặp đôi hoàn hảo này, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Khi cặp đôi này xuất hiện bên nhau, đó không chỉ là một buổi chụp hình đơn thuần, đó là bản chất của số phận, được chia nhỏ thành từng điểm ảnh, chiếu rọi khắp màn hình. Lần đầu tiên tôi thấy họ tạo dáng trên thảm đỏ, cứ như một cảnh trong phim thần tượng không có kịch bản vậy. Ánh mắt ấy, nụ cười ấy, phản ứng hóa học ấy ví dụ hoàn hảo cho tình cảm mãnh liệt. Và bạn biết không, ánh mắt họ còn ngọt ngào hơn bất cứ thứ gì trong phim thần tượng. Khoảnh khắc ánh mắt họ chạm nhau, cứ như thể cả thế giới ngừng lại, và ngoại trừ họ ra, không khí trở nên đặc quánh và ngập tràn đường. Tôi cảm thấy mặt mình như chuyển sang màu thịt lợn chua ngọt, ngọt đến mức gần như sủi bọt. Phải, cặp đôi thần tiên này có thể biến những ngày bình thường thành cổ tích. Cả trên màn ảnh lẫn ngoài đời, họ đều giữ được sự ấm áp tinh tế và trân trọng lẫn nhau. Mỗi nụ cười của họ đều là báu vật được mài giũa theo thời gian. Hãy nhìn những cử chỉ nhỏ bé ấy, một cái gật đầu, một nụ cười dịu dàng, thậm chí chỉ cần đứng cạnh nhau tất cả đều như một quả bom ngọt ngào.
Tôi tự hỏi liệu mỗi ánh mắt họ trao nhau có phải đều được dàn dựng bí mật đằng sau ống kính không? Họ thật giỏi trong việc rắc chút ngọt ngào. Mối quan hệ của họ giống như chỉ có anh và em trên thế giới này. Một khung cảnh lãng mạn đến khó tin mà ngoài đời thực chắc chắn sẽ còn lãng mạn đến khó tin. Hãy tưởng tượng cảnh họ ngồi bên cửa sổ đêm khuya, ngắm sao trời, nụ cười ấy, câu hỏi ấy. Anh còn nhớ ngày đầu chúng ta gặp nhau không? Và ngay lập tức, tình yêu trở nên thuần khiết và trong sáng. Vậy đã đủ chưa? Những tương tác của họ tràn ngập sự thấu hiểu và đồng cảm. Nó ấm áp hơn cả những lời nói suông. Cảm giác anh chiếm một vị trí trong tim em, không chút giả tạo, khơi dậy một làn sóng cảm xúc. Có người nói tình yêu cũng giống như tình yêu của họ, một mối quan hệ bền vững, lâu dài. Nó không cần những cảnh quay xa hoa hay cốt truyện phức tạp, chỉ cần những khoảnh khắc bình yên, sự quan tâm lẫn nhau và một tình yêu ngọt ngào, viên mãn là đủ. Bạn có biết không, nhìn những tương tác của họ khiến tôi tin rằng tình yêu thiêng liêng này thực sự tồn tại. Nó không chỉ là những lời nói ngọt ngào, mà là hơi ấm của sự sẻ chia từ trái tim. Từ nụ cười đến những cái ôm, mỗi cử chỉ đều tràn ngập yêu thương. Phải, như một lời thề thầm lặng, nó làm tan chảy trái tim tôi. Và, quan trọng nhất, những gì họ thể hiện không phải là một mối quan hệ nồng nàn, cháy bùng, mà là một tình cảm sâu sắc, bền vững. Chẳng phải đó chính là thứ tình yêu thực sự lay động trái tim sao? Giống như cơn mưa xuân dịu nhẹ, nó thấm đẫm mọi thứ một cách lặng lẽ nhưng lại thấm đẫm trái tim sâu sắc. Khi nghĩ về việc họ luôn bên nhau qua từng khoảnh khắc của cuộc sống, tôi cảm thấy không có tình yêu nào chân thật và cảm động hơn thế. Đầu tiên, hãy cùng bàn về sự xung đột tính cách của họ. Hứa Khải sở hữu vẻ ngoài kín đáo và xa cách bẩm sinh, tựa như một chàng trai lạnh lùng, cao quý bước ra từ tranh cổ. Mỗi cử chỉ của anh đều toát lên một khí chất khiến người ta phải ngưỡng mộ từ xa chứ không phải chạm vào. Nhưng khí chất ngọt ngào, thanh thoát của Đàm Tùng Vận lại ùa về như làn gió xuân, mang theo hương thơm trái cây ngọt ngào, ngay lập tức xuyên thấu vẻ ngoài xa cách của Hứa Khải. Nhìn kia, ngay cả hàng mi của họ cũng rung lên như đang hòa nhịp với giai điệu của bài hát. Love So Beautiful, phản ứng hóa học của họ thật đáng kinh ngạc. Và hãy xét đến sự chênh lệch chiều cao. Hứa Khải, cao 188 cm, sở hữu một phong thái điềm tĩnh, lạnh lùng. Khi anh cúi đầu và mỉm cười nhẹ nhàng, cả thế giới dường như tĩnh lặng lại. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận, cao 1m62, lại rất tinh nghịch và thông minh. Cách cô ấy ngửa đầu ra sau để nhận kẹo trông như một chú chuột hamster nhỏ nhắn đáng yêu, khiến bạn chỉ muốn xoa đầu. Chênh lệch chiều cao 26 cm này như được một bà mối đo đạc tỉ mỉ bằng thước cặp, không hơn, không kém, vừa vặn. Trong phim, họ là một cặp đôi mà ánh mắt lưu luyến có thể kéo dài cả thiên hà. Mỗi ánh mắt như chứa đựng ngàn lời nói, mỗi cái nắm tay đều mang đến cảm giác tình yêu vượt thời gian và không gian. Tình cảm sâu đậm ấy, sự bất lực ấy, như dao đâm xuyên qua trái tim khán giả, khiến họ vừa khóc vừa cười. Tuy nhiên, ngoài đời, những tương tác của hai người lại trở nên vô cùng hài hước. Chỉ 3 giây nhìn nhau thôi cũng đủ khiến không khí như bùng nổ, tràn ngập những bong bóng hồng ngọt ngào. Trong các buổi phỏng vấn, những câu chuyện đùa của họ như một màn đối đáp. Người này nói đùa, người kia bắt chước, khiến mọi người bật cười. Khi ở bên nhau, những khoảnh khắc ngọt ngào của họ mãnh liệt đến mức người hâm mộ phải thốt lên, tôi không chịu nổi. Ngay cả những cảnh quay hậu trường cũng trông như bước ra từ phim trường. Heartbeat Alert, với từng khoảnh khắc đều vô cùng lôi cuốn. Không thể phủ nhận rằng Hứa Khải và Đàm Tùng Vận là một cặp đôi thực sự ấn tượng, kết hợp giữa vẻ ngoài cuốn hút và kỹ năng diễn xuất đáng kinh ngạc. Họ là những quả bom tấn di động của hormone, bất cứ nơi nào họ đến, họ đều quyến rũ vô số người, thu hút sự ủng hộ không ngừng nghỉ. Giờ đây, cặp đôi Từ Hạo và Đàm Tùng Vận đã trở thành trái tim của vô số người hâm mộ. Ai cũng đang háo hức mong chờ sự trở lại của họ để tạo ra những tác phẩm thú vị hơn. Một người hâm mộ thậm chí còn tuyên bố, tôi đã chuyển đến cục dân chính và nấu chảy chìa khóa để làm nhẫn. Nhanh lên và kết hôn ngay tại đây.